Khi điều em thắc mắc câu ơi yêu em thế nào, anh yêu ít thôi nhưng dài lâu. Ít thôi nhé không nhiều vì từng chiều thường hay đưa đón em đến tương lai sẽ thương như duyên phận. Ít thôi nhé em ơi đấy. Ông ơi! Ông ơi! Đâu mẹ lên hát nào? Đi mở luôn à? Hãy lên đóng cửa vào. Ai lên luôn nhá. Lên luôn nhá. Lên luôn đi hát tí. Đây này, anh hát tí. Tường ơi! Ha ha ha.